phía bên ngoài. Vậy hãy khẩn trương hơn nữa hoàn tất mọi thủ tục cá nhân của mình để cùng nhau di chuyển đến từng bàn tiệc để ổn định chỗ ngồi, để cùng dự bữa cơm chung vui cùng với đại tiệc tân gia đại cát của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Kính thưa toàn thể quý anh chị thân mến, và còn chút ít thời gian nữa là chúng tôi sẽ mời gia chủ tân gia đại cát của gia đình sẽ bước lên sân khấu diễn biến ra mắt cũng như gửi lời cảm ơn đến sự hiện diện đông đủ của toàn thể các anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lần nữa xin chào kính mời và thân ái kính mời toàn thể quý vị. Sáu trên số mạng êm số một đẹp vì đầu hành sớm trên đài báo số tàng đà tàng đà hà tây hơn số 80 của biển phú biển xa của biển tà biển nay thì đi từ cái thùng bó cây với các cái thùng bó tông làng mà 60 lung mây bà mây ảo cho phủ là thôn với những bọn Thầy Quanh chị thân mến, và một lần nữa xin được nồng nhiệt hân hoan chào đón toàn thể các chị, cô, dì, chú bác đã và đang có mặt tại căn phòng đại tiệc tân gia đại cát của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Và lời đầu tiên cho phép tôi, em xin Đức Thành sẽ gửi tới toàn thể các chị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào nồng nhiệt nhất.
Dạ vâng, kính chào toàn thể các anh chị thân mến, và khoảnh khắc tốt đẹp nhất trong buổi chơi ngày hôm nay đã đến rồi. Và ngay sau đây trân trọng kính mời gia chủ tân gia Đài Cát của gia đình sẽ bước lên sân khấu để diện kiến ra mắt cũng như gửi lời cảm ơn đến toàn thể quý khách quý của gia đình trong buổi chơi ngày hôm nay. Dạ vâng, trân trọng kính mời bước lên sân khấu anh Lò Văn Thập, chị Hà Thị Hương, vâng là gia chủ tân gia Đài Cát trong buổi chơi ngày hôm nay. Vâng, trân trọng kính mời. Dạ vâng, kính thưa toàn thể các anh chị thân mến, và hiện diện trên sân khấu của gia đình trong buổi chơi ngày hôm nay đó chính là anh Lò Văn Thập, chị Hà Thị Hương, là gia chủ tân gia Đài Cát trong buổi chơi ngày hôm nay. Dạ vâng, kính thưa toàn thể các anh chị thân mến, các cụ ta vẫn thường có câu tàu trâu lấy vợ làm nhà, trong ba việc đó chẳng ai làm thay. Tàu trâu là chúng ta tìm được một công việc thật là ổn định, và lấy vợ là khi chúng ta được nắm chặt một người con gái để cùng bước đi trên con đường hạnh phúc. Và để có một mái ấm gia đình hạnh phúc thì chúng ta phải luôn luôn lao động để tích góp, để xây dựng cho gia đình mình một ngôi nhà thật khang trang, một ngôi nhà hạnh phúc. Và ngày hôm nay đây là ngày đẹp tháng lành, gia đình anh Thập tổ chức chương trình Đại tiệc tân gia Đài Cát trong buổi trưa ngày hôm nay, và sẽ diện có mặt đông đủ của toàn thể các anh chị. Đó chính là điểm động lực lớn nhất cho gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Kính thưa toàn thể các anh chị thân mến, và không để toàn thể các anh chị đợi thêm một giây phút nào nữa, chương trình Đại tiệc tân gia Đài Cát của gia đình anh chị Thập Hương xin phép được bắt đầu. Và một tràng vỗ tay thật lớn nào quý vị ơi! Dạ vâng, kính thưa toàn thể các anh chị thân mến, một không gian trang trọng, một khúc nhạc rộn ràng kèm theo một dàn pháo nổ đã mở đầu chương trình tân gia Đài Cát của gia đình anh Thập trong buổi trưa ngày hôm nay. Dạ vâng, và các cụ chúng ta thì vẫn thường có câu mỗi câu thì chọn lấy buồng sai, mà mỗi chầu thì chọn lấy trầm hài lá vàng. Và sự hiện diện của toàn thể các chị nó chính là niềm động lực lớn nhất dành tặng cho gia chủ của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Và liên tục chuyển lời gia đình chân thành cảm ơn toàn thể các chị, cô, dì, các bác không quản ngại đường xá xa xôi cùng nhau trở về đây chung vui cùng với gia đình anh Thập trong buổi trưa ngày hôm nay. Và cũng như liên tục chuyển lời cho gia đình xin chúc các quý ông thì thanh tú, quý chú đậm đà, quý bà mạnh khỏe, quý trẻ thông minh, và mọi gia đình sẽ được hạnh phúc. Xóa thiên dù mà em dù mà đẹp vì nào hạt sườn sương thấy ngoa té xương nằn tương ơn được kiếm ma hà lầy kiếm lầy lách lì xì sai có mất tặng để làng rất là đừng sương mini một lì bên tràn bờ xá bên chép bờ lẹp chép lì vì chứ mà tương ơn tổ chức cho mang ngân bảo cuồng kính gai mini xung ải xung em xung của mẹ với nòng ngân phó ớ bói thìa bác càn thấy lắm nở xử lý mấy hiển buồn cho mang ngân bảo tòi thất sức khỏi cuồng kính gai mini khỏi cái biết sao xưa sao làng tà tăng tá hở tương ơn chúc là xung ải xung em hào hàn trực sở đừng lù hở bàn đừng làn nhớ chúc là ưỡi nòng thôn ninh chắc hẳn trần sân có đón lãnh lao chúc là xung ai thành niên chúc bác hành hành cả chúc lòng vì mít đảm nì hào hàn trực sở liên sang hở lầy cải do bên. Dạ vâng, kính thưa toàn thể các anh chị thân mến, vừa rồi là tôi lời kính chuyển lời cho gia đình anh Thập để cảm ơn diện diện có mặt đông đủ của toàn thể các anh chị tại khán phòng Đại tiệc tân gia Đài Cát của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Và để chúc mừng cho Đại tiệc tân gia Đài Cát của gia đình anh Thập thì về phía gia đình cũng có món quà dành tặng cho gia đình anh Thập. Dạ vâng, và đầu tiên trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình ông bà Đồi ạ. Vâng, trân trọng kính mời ông bà Lại Ba sẽ bước lên sân khấu để trao quà kèm theo những lời chúc tốt đẹp nhất cho hai con của mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, trân trọng kính mời. Dạ vâng, và tiếp theo cũng để chúc mừng cho gia đình anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay, gia đình cầu Tiên Biên cũng có món quà dành tặng cho anh chị. Vâng, trân trọng kính mời.
Dạ vâng và tiếp theo cũng để chúc mừng cho em trong buổi trưa ngày hôm nay, gia đình anh chị Ngọc Hương có món quà dành tặng cho em. Vâng trân trọng kính mời. Dạ vâng kính thưa toàn thể của anh chị thân mến, món quà đến từ gia đình đó là niềm động lực lớn nhất cho gia đình anh Thập cùng nhau tiếp bước xây dựng hạnh phúc tương lai. Dạ vâng kính thưa toàn thể của anh chị thân mến, và nhà là nơi chúng ta tìm về sau những ngày lao động vất vả, và nhà đó chính là nơi chúng ta sẽ gọt sẻ bùi, và nhà chính là nơi các thành viên cùng quây quần tụ họp lại với nhau, cùng chia ngọt sẻ bùi. Dù cuộc sống ở bên ngoài còn gian nan vất vả, nhưng khi trở về nhà chúng ta sẽ cảm thấy rất là vui vẻ, bởi vì ở đó có những thành viên của gia đình luôn luôn trông chờ đợi và cùng nhau chia sẻ để cùng nhau xây dựng hạnh phúc tương lai. Chính vì như thế ngày hôm nay đây, anh Thập và chị Hương đã xây được cho gia đình nhà mình một ngôi nhà khang trang, một ngôi nhà hạnh phúc, và đó cũng chỉ là niềm ước mơ của biết bao nhiêu người. Và ngày hôm nay để chính thức khai tiệc tân gia của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay thì trân trọng kính mời anh Thập, chị Hương sẽ cùng nhau bật chai rượu champagne để chính thức khai tiệc đại tiệc tân gia đại cát của gia đình. Vâng trân trọng kính mời. Dạ vâng xin mời anh Thập và chị Hương trở về vị trí chính giữa đi ạ. Vâng. Dạ vâng từ từ đã. Vâng dạ vâng và trân trọng kính mời bước lên sân khấu gia đình cầu tiên viên và gia đình anh chị Ngọc Hương sẽ cùng bước lên sân khấu để chung vui cùng chứng kiến khoảnh khắc tốt đẹp nhất trong buổi trưa hôm nay, đó chính là anh Thập và chị Hương sẽ cùng nhau bật chai rượu champagne chính thức khai tiệc tân gia đại cát của gia đình. Vâng trân trọng kính mời ạ. Vâng trân trọng kính mời ạ. Dạ vâng xin mời anh Thập ạ. Té lắc mạnh chai rượu champagne nào anh Thập ơi. Vâng xin mời ạ. Bảo vệ ra vâng ạ. Dạ vâng xin mời anh vặn lỏng nắp chai ạ. Vặn lỏng nắp chai vâng. Vâng rất tuyệt vời ạ. Vâng nắp chai rượu champagne đã được mở rồi và chính thức khai tiệc tân gia đại cát của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Và thay mặt cho ekip thực hiện chương trình, xin chúc gia chủ tân gia đại cát tấn tài tấn lộc tấn bình an. Dạ vâng xin mời anh Thập và sẽ rót rượu vào những chiếc chén rượu để cùng nhau uống chén rượu chung vui. Vâng chúc mừng ngày vui nhất của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng trân trọng kính mời và cũng xin mời toàn thể cô anh chị cô dì chú bác chúng ta hãy cùng nhau rót đầy chén rượu của mình, cùng nâng chén rượu chung vui cùng với gia chủ tân gia đại cát của gia đình chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lần nữa trân trọng kính mời và thân ái kính mời toàn thể quý vị. Sáu cảm ơn số bài số em số một mẹ phải nòng hao lẩu phay bom cho măng hơn mở tòi thứ ra khỏi cuồng kín ngay bên đây ạ. Vâng xin mời toàn thể các chị chúng ta cùng nhau giơ cao ly rượu của mình lên được không quý vị ơi. Đồng vị ơi. 60 số bài số em số một mẹ phải nòng hao lẩu phay bom cho măng hơn mở tòi thứ hai tập của kín ngay bên đây. Đây là mã 680 số bài số em số một mẹ phải nòng. Dạ vâng cô anh chị ơi, chúng ta hãy cùng nhau giơ cao ly rượu của mình lên được không ạ? Cùng hô cùng thơ chúc mừng tân gia đại cát của gia đình được không ạ? Quý vị ơi! Ê bé à? Quý vị ơi! 1, 2, 3, số 2, 3, số 2, 3. Chúc mừng tân gia đại cát. Xin mời ạ.
Vâng, kính thưa toàn thể của anh chị thân mến, và nghi thức bật rượu champagne vừa rồi cũng đã khép lại chương trình đại tiệc tân gia đại cát của gia đình anh Thập trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngay sau đây cho trọng kính mời anh Thập, chị Hương cùng với anh chị em trong gia đình chúng ta sẽ cùng nhau trở về từng bàn tiệc để chúc rượu, gửi lời cảm ơn đến toàn thể các chị quan khách quý của gia đình ạ. Vâng, cho tôi xin lấy bó hoa về ạ. Vâng.